cạn đâu. Ok, đẹp mọi người ạ. Quá đẹp. Nhỏ nhỏ thả lưới. Mình đi ngược rồi chứ, lúc nãy ở trên kia có một cô đang kéo như vậy kìa. Ok, lát nữa mình sẽ quay trở lại bên đấy để trò chuyện với cô. Cái đây ánh chiều tà ngắm hoàng hôn rất đúng là hoàng hôn rất là đẹp luôn. Nhưng mà người ta cũng nói câu rất là hay, nếu mà cơm chưa đủ ăn thì hoàng hôn đẹp có mấy cũng chỉ là một buổi chiều tà mà thôi, đúng không ạ? Cơm éo gạo tiền rất là có một cái tư duy đó là tuyệt vời luôn. Ngày xưa sếp chia sẻ là sếp muốn mua cái con robot cho trường trung học An Thích Nam á, chuyên á, để sếp học á, là đội robot trên đó nhưng mà không có robot. Đấy thì thay vì á là phải bỏ tiền túi ra, thực ra sếp kêu tôi cũng có tiền ấy, nhưng mà bây giờ tự dưng á là bỏ tiền ra thì cũng thấy tiếc. Thế là đăng ký dạy thêm khoảng 5 buổi nữa đấy để mua 2 con robot 130 triệu. Đây, khu vực này có đường vào đèn hòn luôn, nhưng mà chủ yếu tập trung là rác nhiều ấy. Xe chạy vẫn được luôn. 6 hết. Đất công viên cây xanh là 9,84 hết. Đất phức hợp thương mại và khách sạn ấy thì 10,34 hết. Đất xây dựng mới là khu này nhà này là 69,64 67 hết. Ok, hello, xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay thì thực sự là không biết phải di chuyển đi đâu á mọi người ạ, nên chúng ta sẽ lang thang trong thành phố này đi. Trời thì vừa chớm nắng thôi, khá là đẹp ấy. Thì có thể là chúng ta sẽ di chuyển dọc bờ biển để mà ngắm về thành phố Quy Nhơn. Có thể là sẽ trò chuyện về những cái chủ đề nào đó nó bất chợt xảy ra nên thú vị. Hiện tại chúng ta đang đi ngang qua con đường Hàm Nghi lên khu vực này là khu vực chợ mọi người. Đấy, nếu mà đi theo hướng ngược lại chúng ta sẽ ra đường Nguyễn Thị Minh Khai và đây là chợ Khu 6, nhưng mà nó khá là ồn ào và kiểu cũng lộn xộn nên thì sẽ không đi con đường ngoài đấy, sợ nó gây quá nhiều tiếng ồn. Thì sáng ra lúc nào cũng cà phê mọi người, cà phê xong rồi lên tìm kiếm thông tin. Hôm nay thì ngẫu hứng đi tìm được mấy cái trang nó bán sách đó. Thấy có mấy cái cuốn sách hiện tại bây giờ người ta sử dụng tiếp thị liên kết đó. Chạy đồ chỉ cần mình đánh sách hay một cái là nó xuất hiện ra liền cuốn tư duy ngược và tư duy mở. Trời, thì về cơ bản thì chắc là cái nguồn dòng sách tư duy này thì nó bán cũng chạy nên người ta mới tuyển affiliate nhiều. Đấy, thì có ở trong đấy thường người ta sẽ dẫn dắt một vài câu chuyện về ví dụ như một anh nhà giàu, ảnh đem tiền tới gửi ngân hàng nhưng mà không phải là tiền mặt mà là trạng trái phiếu này hoặc là ô tô này, đấy, đem cầm cố ngân hàng. Thay vì lấy giá trị của tài sản của mình là 10 triệu đô hay là 500.000 đô, anh ta lấy 5 đô thôi, 10 đô thôi. Đấy, thì sau đó ngân hàng mới hỏi anh là tại sao lại lấy ít tiền như vậy. Tiền người ta bảo thì đơn giản thôi, anh giữ giùm tôi phí này quá rẻ hơn rất nhiều so với việc gửi xe bên ngoài hoặc là bỏ tiền ở trong nhà. Đấy, nó cũng là một hình thức tư duy mà chúng ta phải nói đúng nghe. Người giàu họ tư duy kiểu như vậy thì họ mới tiết kiệm được cái chi phí. Hàng ngày chúng ta ấy, kiểu cứ nghĩ rằng là 5 đồng, 10 đồng nó rất là nhỏ để chúng ta cứ thoải mái tiêu đi. Nhưng mà thực tế nha, nó cộng dồn lại trong rất là nhiều cái hoạt động như vậy thì nó sẽ là số tiền lớn. Và đây là nó hình thành về tư duy, có nghĩa là cả cuộc đời bạn á, nếu mà giảm thiểu chi phí mỗi lúc, mỗi nơi và mỗi cách thì nó sẽ tích lũy cho chúng ta một tài sản rất là nhiều, từ những điều nhỏ nhất cho đến những cái lớn nhất. Và nó hình thành cái lối tư duy sau này chúng ta kiếm tiền cũng vậy, tiêu tiền cũng vậy, từ nhỏ nó chuyển sang lớn. Nhỏ làm chưa được thì lớn cũng rất khó mà điều chỉnh cho nó hợp lý được. Đấy, nên đó là nó mới là tư duy. Nó bắt đầu từ những câu chuyện nhỏ để nhiều người thực hiện và dễ rèn luyện. Như ngày xưa nếu mà không đọc sách ấy thì chúng ta khó mà biết được rằng
ví dụ như nha, ngày xưa wifi nó còn hiếm ấy. Đấy, thì có một anh nhà giàu kia, anh rất là giàu nhưng mà anh đi ra ngoài đi sợ người ăn trộm. Đó, thì mua chó về mất con nuôi, dọn phân, rất là mệt chứ. Nên anh ta nghĩ ra một chuyện là hàng ngày ấy, trước khi đi là anh ta sẽ mở bắt wifi free để mà nhiều người tới nhà anh ta bắt. Đấy, thì ngồi canh cửa giùm luôn. Thực tế thì khi mà kể câu chuyện này ra chúng ta mới biết, chứ ngày xưa thì làm sinh viên á, là hồi xưa wifi nó còn hiếm ấy. Trời ơi, mỗi ngày cứ phải xách cái máy lên, muốn xem phim, muốn đao tài liệu hay muốn làm gì á, một là bạn ra net, hai là bạn phải tìm cái nguồn wifi. Hồi đó wifi hiếm lắm kìa. Đấy, còn ngồi cà phê thì hồi đó đâu có tiền để mà ngồi đâu. Bây giờ hồi đó là wifi miễn phí, bây giờ wifi miễn phí chứ hồi đó wifi cực lắm. Đấy, phải xách lên trường. Đó, bây giờ cứ thấy wifi là ghiền, anh ta mở lên có người canh liền. Trời ơi, khỏe nữa. Mà cái người mà bị tác động ấy, cái dùng cái từ lợi dụng hay là người ta thuê bằng wifi miễn phí ấy, lại không biết. Đấy, cho đến bây giờ người ta mới biết. Đấy, thì nếu mà mấy chục năm rồi thì người ta tiết kiệm bao nhiêu, thay vì nuôi con chó, thay vì phải đi chơi mà Bắc An thì người ta làm cái chiêu đó rất là hay. Đó. Ok, nói chuyện thế này thì di chuyển lên khu vực nào mất tiêu rồi. kêu đi ra đường ngoài biển á mọi người, mà chạy tiếp đỡ chạy lên này rồi. Khu vực đường Nguyễn Thị Định. Vậy thì nó chạy ra khu vực Hồ Phú Hòa luôn nha mọi người. Hôm bữa trước có chia sẻ mọi người là sẽ đi khu vực đó nhưng mà chưa đi á. Thì hôm nay thì sẽ đi luôn, ra luôn. Đó thì mình thì mới chỉ có học về cái đọc và thấy cái tổng kết đó thôi. Còn chưa mua cuốn sách đó nha mọi người. Đấy. Nhưng mà anh em nào mua thì cứ xem thử, đọc rồi review lại. Còn Thi thì Thi đợt này chủ yếu nghe review nhiều. Anh em có thể lên trên mạng nghe review trước. Ok thì mua. Thật ra đầu tư 100-200 nghìn cho cuốn sách nó không thiệt đâu. Quan trọng là về là anh em có chịu đọc không. Giới thiệu sách rồi thì phải đặt link nha mọi người. Kiểu là phải tranh thủ ấy. Tất nhiên là người ta khi mà trong các cái video bán hàng ấy, người ta nói luôn, anh mà anh bán hàng kiểu trực tiếp quá như vậy thì nó sẽ mất khách. Thế nhưng mà thực tế thì nếu mà đã đề cập tới rồi thì cũng phải tranh thủ giống như người ta vậy. Thì có thể là sẽ khó chịu một tí, nhưng mà khi anh em xem video thì cũng thông cảm nghe. Tại vì mình thì cũng muốn là tiếp cận được với khách hàng, cũng muốn có thêm thu nhập. Đấy là cái điều mình phải nó rất là rõ nét. Nếu mà kênh của mình hữu ích thì anh em có thể mua sách để ủng hộ vậy thôi. Còn không thì mọi người lướt hoài 3 giây rồi cái đoạn quảng cáo cái link nó hiện lên đó, thì cho qua rồi xem tiếp phần sau nếu cảm thấy thú vị nha. Mình nói về bán sách thì có ông Hoàng Nam Tiến, như này là tổng giám đốc FPT, phó chủ tịch gì ạ? Đó là chức vụ của sếp Tiến thì thay đổi liên tục vậy, nên là nhiều khi không nhớ nổi. Sếp bán sách rất hay. Đấy, và trải nghiệm rất là ok luôn, và có một cái tư duy rất là tuyệt vời luôn. Ngày xưa sếp chia sẻ là sếp muốn mua cái con robot cho trường trung học Amsterdam á, trường chuyên á, rồi sếp học á là đội robot trên đó nhưng mà không có robot. Đấy, thì thay vì á là phải bỏ tiền túi ra, thực ra sếp kêu tôi cũng có tiền á, nhưng mà bây giờ tự dưng á là bỏ tiền ra thì cũng thấy tiếc. Thế là đăng ký dạy thêm khoảng 5 buổi nữa. Đấy, để mua 2 con robot 130 triệu. Đấy, đó là cái tư duy. Đấy,
Rồi muốn mà tặng sách cho người nghèo, ok, tặng 2.000 cuốn sách, khoảng 80 triệu gì đó. Thì vậy mấy sếp Tiến mới nghĩ ra tặng sách thì ok, thoải mái. Nhưng mà thôi, bây giờ tôi nhận dạy ở các cái trường của các anh ấy, các anh tổ chức rồi cho tôi tổ chức các giờ học ấy, đi dạy cả đa cấp luôn. Đấy, để mà lấy tiền để tặng cho những cái thư viện nghèo ở tỉnh miền núi. Quá tất nhiên, đấy lại là tư duy hay mọi người. Nó vừa có thể giúp được nhiều người, nó vừa có thể là tạo cho mình được cái tư duy không có chịu ỷ lại, phải hành động để làm được cái gì đó. Và nó suy ra cho giới trẻ của chúng ta này nè, để là muốn mua xe thì đi làm lên, đừng về xin tiền ba mẹ nữa. Rồi muốn mua nhà thì phải tích lũy tài sản để tìm kiếm dòng tiền ổn định sau nếu mà nhờ ngân hàng hỗ trợ. Đấy, có nghĩa là có mục tiêu để tìm ra giải pháp, và giải pháp này phải tích cực và giúp chúng ta phát triển. Chứ đừng nghĩ rằng là hôm nay chúng ta đầy đủ rồi thì chúng ta có thể sử dụng cái khoản tài, cái phần dự trữ đó để mà tiêu. Có đôi khi nó hết rồi hay công chuyện nó không như mong muốn nữa thì làm sao mà xử lý kịp đó. Nên hay thế nói là bên sếp Hoàng Nam Tuyến thì cũng hay theo dõi những cái video là cái podcast về đời sống của sếp Tuyến thì tôi thấy cũng hay, nên là mình chia sẻ. Nếu mà bạn nào, anh chị nào mà cũng thích về trường phái này thì nên xem ok nha. Đó, thì thực ra cái đoạn vừa rồi là mình đi quen quá rồi nên không có tập trung đường xá nhiều nha. Còn bây giờ đoạn này là lên tới Hồ Phú Hòa rồi nè. Mình sẽ chọn cái điểm này để leo lên đây luôn. Vì ở trên kia không biết là có điểm lên hay không. Đây là những cái bảng quảng cáo miễn phí nè. Đây quá trời. Đây là việc cấm nha, không phải ai khuyến khích đâu. Chuyển qua thì thấy mình nói vui là bạn quảng cáo miễn phí đó, chứ ai cho đâu. Cái cam nãy giờ nó hơi nhích lên nha, để mình chỉnh lại tí. Do các bạn xem video cũng thông cảm nghe, quay một mình chạy phố nên là nó không có vip rồi như các cái video mà được chỉnh chu đâu. Ở đây thì cái vỉa hè, cái vỉa hè nó khá là cao nên là mình phải lên từ sớm. Và hôm bữa trước là mình đã đi khảo sát rồi, mình phát hiện là trên này nó có một cái đoạn tôn nó bị hỏng thì chúng ta có thể tiếp cận vào được, nên là mình mới đi thế này. Còn không nếu đúng á, mà các bạn phải chạy ở cái phần cổng trước Lammer lúc nãy ấy để mà vào. Thôi không đi sát tường sao sạn đá nhiều quá dễ bị hỏng xe. Đây này, có những cái điểm mà có thể vào như thế này. Không biết mình dựng xe đây có ổn không nữa. Nhiều khi nó lâu mới dựng ở khu vực này á. Ok. Đây, khu vực này có đường vào đèn hòn luôn, nhưng mà chủ yếu tập trung là rác nhiều ấy. Xe chạy vẫn được luôn. Nhưng mà mình khuyến khích là nếu mà anh em nào không cần thiết như mình tò mò thì cũng không nên đi những khu này. Người biết rồi, khu bỏ hoang thì nó cũng sẽ có nhiều thứ khác ở trong này, chứ không nhất thiết là chỉ cây và đất. Nên anh em xem thì cũng lưu ý cho, không khuyến khích nha. Tại vì Thi là đứa tò mò, thích đi những nơi như thế này nên là Thi mới đi thôi. Chỗ đó xe chạy vào được nha, trong này cũng ổn phết, chạy được. Anh em nếu mà chạy xe thì phóng vào. Đó, khu vực này cắm trại cũng được, tối cắm trại cũng được.
nhưng mà yêu cầu phải đi đông người nghe cho vui vẻ mà. Thì nó cũng gần giống như cái hồ gì ở trên Phú Mỹ thôi mọi người. Đi đó thì yên tĩnh hơn, ở đây có thể nghe được tiếng xe đó. Nhưng mà ý thì nói cái khoảng đất này nè có thể cắm trại được, quá hay, quá ok anh em ơi. Trời, thế không nghĩ là trong này đẹp vậy đó. Đoạn kia nhìn thấy hơi bị bẩn, nhưng mà đoạn trong này quá là ngon, quá là sạch, tuyệt vời. ngày xưa mà nếu trống như vậy là tôi thả bò rồi đó. Trời ơi, cỏ cây, cảnh đẹp, quá là tuyệt vời. Nhưng mà không khuyến khích anh em qua tới đây tắm nha. Tôi thấy cái sông này, cái chỗ này nó sâu lắm nè, chứ không hề cạn đâu. Ok, đẹp mọi người ạ. Quá đẹp. Ai cha, tuyệt vời. Ok. Trên này sẽ là chỗ kia là Solai này, và gần Solai là DT639. Thì bữa hôm trước mình xuất hiện trên đấy, để anh em hình dung là khoảng cách rất là gần. Bên kia là cái chi cục thuế trên đường khu Phú Hòa. Khu này hoàn thiện xong mai mốt đặt vịt ở đây được luôn. Chỗ đây là đèo Son này, khu vực đấy quá đã. Đứng ở đây thì mọi người nhìn ngược về thấy này, bên này là cũng bên thuế bảo hiểm xã hội gì này đây. Ôi, mình nhiều khi mình không nhớ được cái tên của cái này. Bên kia là mơ. Để nghe thử có mùi gì không nha. Cũng hơi ngai ngái mọi người, không có biển nhưng mà kiểu không thơm lắm. Quá đã, coi đây họ thiết lập đường này sao lên xây rào chắn rồi đi nè, quá đã. Nhưng mà không biết là sau này nhà lên nó có còn cái cảm giác như vậy không? Tại vì rõ ràng nhà lên thì nó sẽ kiểu nó chắn đường, view nhìn rồi không gian nó sẽ giảm đi. Giống như bây giờ chúng ta đi Đống Đa vẫn ok nha. Đúng rồi, cái này chúng ta có thể hình dung như Đống Đa sau này, cái hồ Đống Đa đó. Đẹp nhưng mà không đẹp bằng bây giờ đâu. Đây cái phần đây là bị lấp, hồ này gần tới sát chân núi kia chứ, lấp lởm chởm rồi. Hồ này hồi nó lên cũng gần trên này luôn, gần trên cái đường quốc lộ luôn chứ. Bây giờ lấp xuống thì nó cũng có nghĩa là gấp gần hòm nữa đây, non nữa đó. Phần đây là ngày xưa là hồ này. Tôi nhớ là năm 2010 thì đi học ấy, thì này vẫn còn hồ mà đi đường thấy sát bên. Sau đó vài năm người ta bắt đầu rào lại, xong rồi mới đổ dần đến bây giờ. Mùi nha, cái này là chắc là có vài cống nước thải nó xả vô đây nè. Đoạn ở đây còn đỡ, đoạn mà hôm bữa trước mình quay trước ở bên kia, những con thuyền đứng bên kia kìa, mùi khá nặng luôn. Khó chịu. Hồi mới lúc nãy khuyến khích mọi người đi cắm trại, nhưng mà mùi này không nên. Đây là cũng có những cái con thuyền của các ngư dân nhỏ thả lưới. Mình đi ngược rồi chứ, lúc nãy ở trên kia có một cô đang kéo như vậy kìa. Ok, lát nữa mình sẽ quay trở lại bên đấy để trò chuyện với cô. Cái đây ánh chiều tà ngắm hoàng hôn rất đúng là hoàng hôn rất là đẹp luôn. Nhưng mà người ta cũng nói câu rất là hay, nếu mà cơm chưa đủ ăn thì hoàng hôn đẹp có mấy cũng chỉ là một buổi chiều tà mà thôi, đúng không ạ? Câu méo gạo tiền rất là thực tế. Chiều trời bản lãng bóng hoàng hôn, tiếng ống xa đưa vẫn trống dồn. Lát vái gác mái ngư ông về biển phố, gõ sừng một tử lại cô thôn. Ngàn năm gió cuốn chim bay mỏi, dặm liễu sương xa khách bước dồn. Kể chương hoài người lữ thứ, lấy ai mà kể nổi hàng ôn. Bài này là của ba huyện Thanh Quan mọi người ạ. Ok. Về không gian thì cảm thấy ok đấy, mát mẻ dễ chịu, chỉ có điểm trừ là hơi mùi tí.
lịch sử hình thành. Ở đây thì mình chưa nghiên cứu xong. Ok, mình lên rồi. Trải nghiệm Phan Hoạt này nha. Nói chung nếu anh em theo xuyên suốt thì bây giờ thì trả nợ xong rồi ấy. Bữa kêu vào khu vực này quay, rồi hôm nay đã vào rồi. Ok, nếu đã vào chúng ta sẽ lại coi chuẩn chỉ cái bản quy hoạch kia, hiện trạng cái bản giới thiệu về cái dự án này. Giờ thì nó cũng hư hỏng hết rồi, nhưng chắc là cũng có thể giúp chúng ta cảm nhận được một điều. Tất nhiên anh em nào mà quan tâm thì có thể lên mạng, tại vì trên mạng bây giờ trên các trang về cái dự án này thì cái bản đó nó cũng được đưa lên rồi và lưu trữ một cách sắc nét luôn, nên không lo cái chuyện là chúng ta không thể tìm thấy. Chẳng qua là đi tới rồi thì xem cái hiện trạng nó như thế nào thôi. Nhà tư vấn CB Consultant Singapore. Bạn thống kê số liệu xây dựng đất chính. Đất ở trong đơn vị là diện tích là 156 ha, bao gồm có đất công cộng là 3,8 ha, đất giáo dục 6,76 ha, đất công viên cây xanh là 9,84 ha, đất phức hợp thương mại và khách sạn ấy thì 10,34 ha, đất xây dựng mới là khu này nhà này là 67 ha, đất ở hiện hữu là 1,17 ha, đất giao thông là 46,60 ha, đất hạ tầng kỹ thuật là 5,84 ha, đất ngoài đơn vị ở này bao gồm có khu thể thao giải trí này. Đấy mọi người, Hồ Phú Hòa, riêng Hồ Phú Hòa hiện tại của chúng ta là còn 30,3 ha, nghĩa là trước đây nó tầm khoảng 80 ha, 60 đến 80 ha.